Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với talk show Du lịch không biên giới. Tôi là Quang Huy, là MC của chương trình ngày hôm nay. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Tourism Without Border Talk Show. My name is Quang Huy and I'll be the host for tonight's episode. Chúng tôi rất vinh hạnh khi được gặp lại quý vị, cùng ngồi tại đây, cùng trò chuyện với các vị khách mời về những câu chuyện, những vấn đề trong ngành du lịch. It's our great pleasure to meet you again and have an exciting talk to you and with our beloved guests about the tourism industry. Kính thưa quý vị và các bạn, nếu quay trở về khoảng thời điểm này 3 năm về trước thì cả thế giới đang phải đối mặt với một khủng hoảng toàn cầu mới, đó chính là đại dịch Covid-19. Sự ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 đã khiến ngành du lịch thiệt hại vô cùng nặng nề. Ladies and gentlemen, if we went back to this period of time 3 years ago, the whole world had to face a new global crisis, the COVID-19 pandemic. The impact of the COVID-19 pandemic has caused great damage to the global tourism industry. Và khi quay trở về với thời điểm hiện tại thì đại dịch đã đi qua, chúng ta cũng đã đang sống trong một thời kỳ bình thường mới và du lịch cũng đã quay trở lại. And back to the present time, the pandemic has passed. We have to enter the new normal and tourism has also returned. Vậy thì trong tương lai tới, ngành du lịch sẽ phải làm gì để thích ứng cũng như là phát triển trong thời kỳ đại mới? So, in the future, what will the tourism industry have to do to adapt and develop in the new era? Trong ngày hôm nay, chúng ta sẽ có một buổi trò chuyện cùng với các vị khách mời là các chuyên gia đến từ những đơn vị có tiếng trong ngành du lịch để cùng nhau bàn luận về nền du lịch toàn thế giới hậu đại dịch cũng như là tầm nhìn của ngành du lịch tại thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ bình thường mới. Today, we will have a talk with experts from well-known units in the tourism industry to discuss the global tourism industry in post-pandemic and the vision on the tourism industry in Da Nang City in the new normal. Kính thưa quý vị và các bạn, tôi xin được giới thiệu các vị khách mời đã có mặt trong buổi talk show ngày hôm nay. Tôi xin giới thiệu vị khách mời đang ngồi bên cạnh tôi đây đó là chị Trần Thị Thanh Hiền, là giám đốc điều hành của Viettravel nhánh Đà Nẵng. Vâng, tham gia. Ladies and gentlemen, I would like to introduce the guests in today's talk show. I would like to introduce the guest sitting next to me. Please welcome Miss Trần Thị Thanh Hiền, General Manager of Viettravel in Da Nang. Tham gia buổi talk show ngày hôm nay còn có sự góp mặt của anh Nguyễn Tấn Dũng, là CEO của công ty cổ phần du lịch Việt Nam tại Hà Nội. Also joining with us in today's talk show is Mr. Nguyễn Tấn Dũng, CEO of Vietnam Tourism in Hanoi. Và tôi cũng xin được giới thiệu chị Nguyễn Hoài An, là chủ tịch Quy hội du lịch Đà Nẵng. May I also present Miss Nguyễn Hoài An, President of Da Nang Tourism Association. Vâng, một lần nữa thì xin chào mừng các vị khách mời đến tham dự chương trình talk show du lịch không biên giới ngày hôm nay ạ. Kính thưa các anh chị, bản thân các anh chị là những người đang làm việc trong ngành du lịch và cũng đã trải qua rất nhiều những cái khó khăn chật vật trong suốt đại dịch Covid-19. Và sau 3 năm thì dịch bệnh cũng đã được kiểm soát và ngành du lịch cũng đã được khôi phục. Vậy thì không biết là anh chị có thể cho Quang Huy và cũng như các bạn khán giả được biết rằng là tình hình du lịch toàn cầu đã vực dậy như thế nào, được không ạ? Once again, welcome you all to the talk show Tourism Without Border. Ladies and gentlemen, you all work in the tourism industry, have also experienced many difficulties and struggles during the COVID-19 pandemic. And after 3 years, the epidemic was brought under control and tourism has also been restored. So, can you all tell me how the post-pandemic global tourism situation recovered? Trước đại dịch thì ngành du lịch của chúng ta chỉ chiếm hơn 10% GDP toàn cầu, nhưng mà sau 2 năm 2020 và 2021 thì sau những cái biến thể của Covid-19 thì chúng ta là bắt đầu thấy được sự khởi sắc của ngành du lịch. Prior to the pandemic, the worldwide travel and tourism industry accounted for just over 10% of global GDP. After a difficult 2020 and 2021, with some false start in the industry due to a new variant of COVID-19, tourism is almost at a similar level now.
Vâng, và như trước đây thì chính các thành phố lớn đang phải đối mặt với điều này. Theo một báo cáo của Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới công bố, 82 thành phố là điểm đến quốc tế được phân tích là đã chiếm gần một nửa số lượng khách quốc tế, với tư cách là điểm đến độc lập, cũng là cửa ngõ dẫn đến các địa điểm du lịch nóng trên các quốc gia. As previously, cities are driving this. According to reports by the World Travel and Tourism Council, 82 international city destinations that were analyzed accounted for almost half of all international visitors, both as independent destinations and as a gateway to other tourist hotspots within countries. Theo tôi thì ngay trong cả 3 năm khó khăn vì dịch bệnh thì một số thành phố đã vượt qua được doanh thu du lịch trước đó. Ví dụ chẳng hạn như là Warsaw của Ba Lan thì đã dự kiến sẽ vượt qua dự kiến có đáng kể khoảng 14% nhờ sự đóng góp của ngành du lịch và lữ hành. Thì nó đóng góp vào GDP của thành phố nhiều hơn so với mức của năm 2019. Even during three difficulty years of COVID-19 pandemic, some cities have now surpassed their previous tourist revenue. In Europe, for example, Warsaw is expected to witness a significant 14% contribution to the city GDP in travel and tourism compared with the 2019 levels. Khi mà ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã qua đi và mọi người đã bớt lo ngại về cái việc hòa nhập với cộng đồng thì cái việc mà ngành du lịch có được lợi thế từ cái việc này rất là lớn. As the pandemic effect further reduced and people concerned about missing in the public and in a small place reduced, tourism may continue to benefit. Dạ vâng, thì qua những gì mà các chị vừa chia sẻ thì tôi có thể thấy rằng là nền du lịch toàn cầu đang nhận được rất nhiều những cái tín hiệu tích cực. Thưa các anh chị, thực tế cho thấy rằng là những tác động mạnh mẽ và kéo dài của đại Covid-19 đã làm thay đổi những cái thói quen tiêu dùng của người dân trong mọi lĩnh vực, trong đó có cả du lịch. Vậy thì thưa chị Hiền, theo tôi được biết thì hành vi du lịch của du khách cũng đã dần thay đổi, nhất là trong việc lựa chọn những cái phương tiện đi lại. Vậy thì không biết chị có thể cho chúng tôi biết rõ hơn việc này được không ạ? Yes, from our guest have just shared, I can see that the global tourism industry is receiving a lot of positive signals. Ladies and gentlemen, the reality shows that the strong and lasting effect of the COVID-19 pandemic had changed people's consumption habits in all fields, including tourism. So, Ms. Hiền, as far as I know, tourist travel behavior is also gradually changing, especially in choosing means of transportation. So, can you tell us more about this? Vâng, và sau khi đại dịch được kiểm soát thì mọi người dường như khao khát được đi du lịch nhiều hơn, nhưng bên cạnh đó họ cũng cẩn thận hơn trong việc an toàn khi đi du lịch. Ví dụ như việc sử dụng phương tiện giao thông công cộng đã được giảm đi rất nhiều, và thay vào đó là việc dựa dẫm vào các phương tiện giao thông cá nhân. Và tất nhiên là máy bay vẫn là một phương tiện được ưa chuộng bởi vì tính tiện lợi và có thể di chuyển được xa. Tuy nhiên thì xu hướng du lịch bằng ô tô riêng đang được ưu ái hơn, tại vì là sẽ phòng chống được dịch bệnh tốt hơn. After the pandemic was brought under control, people seem to desire to travel more, but in return, they appear to be more careful. For example, there has been a significant decline in the use of public transportation, while the demand on private vehicles is rising. Of course, the plane is still the preferred means of transport due to the benefit of moving fast and far. However, to ensure safety and prevent epidemics, the trend of traveling by private cars still prevails. Xin cảm ơn chị Hiền. Vậy thì còn về việc lựa chọn những loại hình du lịch thì sao ạ? Anh Dũng có thể giải đáp chúng tôi được không? Thank you, Ms. Hiền. So, how about the issue of choosing the types of tourism? So, Ms. Dũng, can you explain more about it first? Với sự ảnh hưởng của dịch bệnh thì mọi người dường như là rất là lo ngại về cái việc di chuyển đến những nơi đã từng bị ảnh hưởng bởi dịch, và họ sẽ bắt đầu quan tâm hơn đến cái việc mà lựa chọn điểm đến của mình.
Du khách thì sẽ có nhu cầu là tận hưởng những cái sản phẩm du lịch như là du lịch nghỉ dưỡng hoặc là du lịch sinh thái. Và khi mà chúng ta đã bước sang cái giai đoạn bình thường mới rồi thì hầu như là cái yếu tố sức khỏe vẫn là yếu tố quan trọng nhất. Vậy nên là những cái sản phẩm du lịch như là du lịch sinh thái hay là chăm sóc sức khỏe thì ngày càng được nâng cao hơn. With the impact of the epidemic, people are also very prepared to travel to places that have been affected by the disease. They will begin to become more attentive to carefully choosing place to travel. Visitors will have demand for resource tourism and eco-tourism products. And after entering the new normal period, tourists will also appreciate the health factor in each trip. So resource tourism product, healthcare and so on will also be enhanced. Dạ vâng, có thể thấy thì qua những ảnh hưởng của Covid-19 mà mọi người đã trở nên cẩn thận hơn trong việc quyết định địa điểm của mình đi du lịch, đúng không ạ? Thế thì thưa chị An, ngoài sự thay đổi thói quen lựa chọn những loại hình du lịch thì hậu đại dịch các du khách vẫn phải cân nhắc những yếu tố khác nữa, đúng không ạ? Well, it can be seen through the efforts of COVID-19 that people have become more careful in deciding their destination when traveling. So, Ms. An, in addition to the change of habits of choosing type of tourism after the pandemic, tourists still have to consider many other factors, right? Vâng, tất nhiên rồi. Ngoài ra thì yếu tố an ninh, an toàn tại điểm đến cũng nhận được rất là nhiều sự quan tâm. Thì điểm đến được ưu tiên hàng đầu khi mà nơi đó có đảm bảo được môi trường an ninh và an toàn. Thứ hai là phải đảm bảo được dịch vụ và điểm đến du lịch nó an toàn với dịch bệnh Covid-19. Tiếp theo là người ta sẽ xét đến khả năng chi tiêu. Và cuối cùng là yếu tố liên quan đến việc không phải trả phí khi mà hủy bỏ chương trình hoặc là thay đổi chương trình du lịch. Okay, moreover, security and safety factors at the destination have also received much attention. The first prioritized destination is the place where a safe and secure environment can be ensured. And the tourist destination there a place is protected from the COVID-19 pandemic is also the top concern. And next is the financial ability. And finally, I want to mention the factor related to not having to pay penalty fees when changing or canceling the tour program. Dạ vâng, có thể thấy thì những thói quen và hành vi khi đi du lịch của du khách cũng đã thay đổi rất nhiều chỉ sau vài năm bị tác động bởi đại dịch, đúng không ạ? We can see that the habits and behavior of tourists when traveling have changed a lot after just a few years of being impacted by the pandemic. Vậy thưa anh chị, thế thì vì những thói quen đó đã thay đổi thì du lịch toàn cầu lúc này đã có xuất hiện thêm những xu hướng du lịch gì mới không ạ? Em xin mời chị Hiền. So, Ms. Hiên, since those habits have changed, are there any new trends in global tourism at this time? Đầu tiên chúng ta phải nhắc đến xu hướng du lịch không chạm. Đây chắc chắn sẽ là xu hướng du lịch được phát triển trong thời gian tới đây. Tại vì như mọi người được biết thì ngay cả những quy trình kiểm tra an toàn tại sân bay hay là khách sạn thì đâu đó vẫn tiềm ẩn những nguy cơ lây nhiễm Covid-19. Sự phát triển của tự động hóa, đặc biệt là sinh trắc học, quét bằng tay không tiếp xúc hay là nhận diện khuôn mặt sẽ trở thành xu hướng thời kỳ hậu Covid-19, thay thế cho máy quét vân tay vật lý, giúp mọi người yên tâm hơn trong việc đi du lịch và những trải nghiệm của mình sẽ được tốt hơn. Và các quy trình làm thủ tục tại sân bay hay khách sạn cũng sẽ được tự động hóa, giúp tiết kiệm thời gian cũng như là tránh hiện tượng mất đi cái tài sản cá nhân của mình. Ví dụ như sẽ thanh toán điện tử hay là check-in online. Well, first of all, tourism is certainly a hot topic right now. Even the strict safety and health procedure in the airport or hotel still have the potential for COVID-19 infection. The development of automation, especially biometric, like contactless fingerprint scanning, face recognition, will become a trend in the post-COVID-19 era, replacing physical fingerprint scanner. People will feel more secure in their travel journey and optimize their experience. Automated check-in procedure at hotel and airport will be used like electronic payment and check-in credential
which will save time and reduce the risk of boosting important paperwork. Vâng, và tiếp nối chị Hiền thì tôi cũng muốn bổ sung thêm đó là loại hình du lịch lưu trú gần. Thì đây là những cái tour mà thiết kế dành riêng cho những người dân địa phương, và thường là liên quan đến các hoạt động tham quan, khám phá những văn hóa lịch sử và những nơi mà người dân thường ít chú ý đến. Những địa điểm tưởng chừng như quen thuộc lại trở nên vô cùng hấp dẫn đối với cái loại hình du lịch này. Thì trở nên mới lạ và đặc biệt dành cho trẻ nhỏ. Thì đối với xu hướng du lịch này thì chúng ta sẽ được lựa chọn những cái gói du lịch với mức giá cả phải chăng nhưng không kém phần hấp dẫn. And following Miss Hiên, I also want to add near stay tour. These tours are designed especially for the local people and usually related to cultural and historical discovery activities or places that are often paid little attention to, and places that seem too familiar become attractive and new, especially for young children. And for this travel trend, we will choose affordable travel package but equally attractive levels. Dạ vâng, lúc nãy tôi có nghe anh Dũng có nhắc tới là du khách sẽ dần lựa chọn những loại hình du lịch gắn liền với sức khỏe như là du lịch nghỉ dưỡng. Vậy thì xin phép hỏi anh rằng là đây có phải sẽ là một trong những xu hướng du lịch nổi bật trong giai đoạn này không ạ? Earlier, I heard Mr. Dong say that tourists gradually drew ties of tourism associated with health, such as resort tourism. So, may I ask if this is one of the prominent travel trends in this period? Vâng, chính xác là như vậy rồi. Tôi nghĩ rằng du lịch, nghỉ dưỡng và chăm sóc sức khỏe thì tưởng chừng như là một khái niệm mới với chúng ta, nhưng mà thật ra nó đã và đang trở thành một xu hướng toàn cầu. Thì đây chắc chắn là sẽ là một xu hướng tối ưu nhất cho rất nhiều các du khách hiện nay. Well, absolutely. Resort tourism and healthcare seem to be completely new concept, but it has been and is becoming global trends. This will certainly be the optimal travel trend for many tourists today. Và thực ra là còn một loại xu hướng nữa mà tôi thấy hiện nay vô cùng phổ biến và cũng sẽ là xu hướng cho thời kỳ hậu Covid, đó là du lịch gia đình. Các thành viên trong một gia đình sẽ tổ chức một chuyến đi để giải tỏa căng thẳng cũng như là mang niềm vui đến cho nhau và quên hết đi mọi mệt mỏi trong công việc và sum họp lại bên nhau. Đây dự đoán sẽ là xu hướng phát triển mạnh mẽ thời kỳ hậu Covid. And actually, family travel is still a tourism trend that's become very popular, and it's also one of the most favorite form of relaxation today. Family members organize a trip that brings joy, and its family members will have a new experience. Forget all the fatigue of work or the business of daily life. The family gather together for a cozy holidays. Is it predicted that this trend will develop strongly in the COVID-19 period? Xin cảm ơn anh chị rất nhiều về những chia sẻ vừa rồi. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua vài phút để cùng nhìn lại tình hình của du lịch toàn cầu hậu đại dịch. Thế còn tại chính thành phố Đà Nẵng của chúng ta như thế nào ạ? Được biết thì sau 4 làn sóng dịch vừa rồi, Việt Nam nói chung và thành phố Đà Nẵng nói riêng cũng đã hứng chịu rất nhiều thiệt hại nặng nề về người và của. Ngành du lịch cũng đã phải điêu đứng rất nhiều. Và sau hơn một năm Covid-19 đi qua, ngành du lịch Đà Nẵng cũng đã tuột chạy trở lại và có được rất nhiều những phát triển vượt bậc. Chị An chị có thể cho chúng tôi được biết rằng là du lịch Đà Nẵng của chúng ta đã khởi sắc như thế nào sau đại dịch được không ạ? Thank you very much for all your opinions. Ladies and gentlemen, we have just taken a few minutes to look at the situation of global tourism after the pandemic. What about in our own city of Da Nang? It is known that after the last 4 waves of the epidemic, Vietnam in general and Da Nang City in particular have suffered heavy losses of people and property. The tourism industry has also suffered greatly, and after more than a year of COVID-19 pandemic, Da Nang's tourism industry has rebounded and has made great development. So, Ms. An, can you tell us how Da Nang tourism prospered after the pandemic? Vâng, sau khi Covid-19 từng bước được kiểm soát thì hoạt động du lịch Đà Nẵng đã lấy lại đà tăng trưởng mạnh mẽ, phát triển tích cực
và vô cùng khởi sắc. Thì kể từ quý 1 năm 2022 đến nay thì nhiều khu điểm du lịch Đà Nẵng đã đón được lượng khách lớn. Ví dụ như là khu du lịch xung quanh Bà Nà Hills thì đón được hơn 760.000 lượt khách, và nó tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm 2021. Và các cơ sở lưu trú phục vụ thì gần 1,9 triệu lượt khách. Thì doanh thu từ dịch vụ lưu trú và ăn uống ước đạt 10.998 tỷ đồng. Dạ vâng. Okay, and after the COVID-19 pandemic is controlled, tourism in Vietnam increased rapidly, recovered positively, and flourished. And since the end of the first quarter of 2022, up to now, many tourist sites and attractions have received a large number of visitors, such as Bà Nà Hills, and display welcome more than 760,000 visitors, and increased 4 times over the time period in 20 and 21. Accommodation facilities served nearly 1.9 million visitors. Revenue from accommodation and food services is estimated at 10,998 billion VND. Xin cảm ơn chị An. Thế còn chị Hiền là một người làm trong lĩnh vực lữ hành, chị có thể cho chúng tôi có cái nhìn rõ hơn về lượng khách cũng như là cơ sở dịch vụ trong thời kỳ bình thường mới được không ạ? So, how about Ms. Hiên? You work in the travel industry. Can you give us a better view of the number of tourists as well as tourism service facilities in the area of new normal? Lượng khách du lịch các tháng 4, 5, 6, 7 năm 2022 đã tăng 20 đến 25% so với năm 2019 là năm có lượng khách đông nhất, và kể cả lượng khách du lịch nước ngoài cũng có dấu hiệu tăng trở lại từ các thị trường Hàn Quốc, Thái Lan, Myanmar hay là Singapore, và hầu hết các cơ sở dịch vụ phục vụ khách đã mở cửa trở lại và đạt mức tăng trưởng cao. Theo số liệu của Cục Thống kê thành phố, số lượng khách mà cơ sở lưu trú phục vụ trong tháng 7 năm 2022 ước đạt 514.800 lượt, tăng 13,1% so với tháng trước và gấp 15,3 lần so với cùng kỳ năm 2021. Trong đó khách quốc tế ước đạt 57.500 lượt, tăng 42,3% so với tháng trước và tăng 12,2 lần so với cùng kỳ. The number of domestic tourists in August, May, June, and July 2022 increased by about from 20 to 25% compared to the same period in 2019, which is the year with the largest number of visitors. The number of foreign tourists also has many signs increased again from the market like Korea, Thailand, Malaysia, Singapore. Most of the tourist service establishments reopened and achieved the high growth. According to the data of the City Statistic Department, the number of visitors served by the lodging sector in July 2022 is estimated at the 514,800 arrivals, of the 13.1% over the previous month and 15.3 times more than the same period in 2021, in which it is estimated 57,500 overseas arrivals, of 42.3% from the previous month and up 12.2 times for the same period last year. Dạ vâng, em xin cảm ơn chia sẻ của chị Hiền ạ. Tôi xin có một câu hỏi dành cho anh Dũng. Thưa anh, qua thời kỳ chịu ảnh hưởng của đại dịch, tất cả các lĩnh vực từ kinh tế đến giáo dục đều đã được chuyển sang hình thức số. Vậy thì ngành du lịch của chúng ta cũng đã có những điều chỉnh gì để thích ứng với thời đại bình thường mới này không ạ? Thank you for the sharing. I would like to have a question for Mr. Dũng. Through the period affected by pandemic, all fields from economic to education have been transformed into digital form. So, what adjustments have our tourism industry made to adapt to the new normal? Dịch bệnh Covid-19 đã tạo cơ hội cho các doanh nghiệp có cơ hội phát triển khai những sản phẩm mà dựa trên nền tảng công nghệ. Để thích ứng với cái xu hướng du lịch hiện nay của khách hàng thì sau hậu Covid-19, ứng dụng công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này thì sẽ triển khai cái hình thái du lịch thông minh tại Việt Nam.
The COVID-19 pandemic has created an opportunity for tourism business to deploy new products based on technology as well as adapt to meet tourism trends of tourists in the post-COVID-19 period. Applying technology of the fourth industrial revolution to develop a smart tourism, eco-tourism in Vietnam. Vâng, em xin cảm ơn những chia sẻ rất là của anh Dũng ạ. Thank you for sharing, Mr. Dũng. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua đại dịch Covid-19 không lâu. Tuy ngành du lịch của thành phố Đà Nẵng cũng đã được phục hồi sau một thời gian dài bị trì trệ, chặng đường phía trước vẫn còn là một thách thức đối với những con người làm nghề. Vậy cho phép con hỏi điều của anh chị rằng là chúng ta đang sống trong thời kỳ bình thường mới. Anh chị là những người chuyên gia trong ngành thì anh chị đã có những tầm nhìn gì cho du lịch của thành phố chúng ta không ạ? Xin mời chị An. Ladies and gentlemen, we have just experienced the COVID-19 pandemic not long ago. Although Da Nang's tourism industry has prospered after a few periods of stagnation, the road ahead is still a challenge for everyone. So, allow me to ask Ms. An that we are living in a new normal. Do you, as experts in the tourism industry, have any vision for our city tourism? Vâng, đối với tôi thì sức khỏe và an toàn của du khách sẽ là mối quan tâm hàng đầu. Để đảm bảo phòng chống dịch Covid-19 thì chúng ta phải bố trí đầy đủ phương tiện, vật tư để mà rửa tay, sát khuẩn tại cơ sở, rồi đeo khẩu trang và đảm bảo giữ khoảng cách khi mà tiếp xúc gần. Đồng thời thì phải thường xuyên kiểm tra công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch cơ sở tại các cơ sở lưu trú du lịch, doanh nghiệp lữ hành và điểm tham quan du lịch nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho du khách. Okay, for me, the health and safety of visitors will be top concern. And to ensure the prevention of COVID-19 epidemic, we should arrange adequate facility and supply for hand washing and disinfecting at the establishment, wearing a mask and keep a minimum distance when in contact. And at the same time, regularly check the safety of COVID-19 epidemic prevention and control at the tourist accommodation establishments, travel businesses and destination tourism to ensure the safety and health of the tourists. Dạ vâng, thế còn anh Dũng ạ, được biết anh đã có rất nhiều nghiên cứu trong việc khôi phục nền du lịch bằng nhiều hình thức khác nhau. Vậy theo anh, điều chúng ta cần tập trung khôi phục nhất là gì ạ? So, how about Mr. Dũng? It is known that you have done a lot of research in restoring tourism in many different forms. So, what do you think we need to focus on recovering the most right now? Theo tôi thì cái thứ tự mà chúng ta cần ưu tiên bây giờ ấy là thu hút cái phát triển thị trường khách du lịch nội địa và cái việc thúc đẩy tăng trưởng khách ngay trong cái mùa du lịch cao điểm này thì đặc biệt là chúng ta cần phải gia tăng cái lượng khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Well, for me, the priority we need to focus on now is to attract and develop the domestic tourist market, promote the growth of visitors even in the peak tourist season, and especially increase the number of domestic tourism from important markets like Hanoi and Ho Chi Minh City. Xin cảm ơn anh Dũng ạ. Thank you, Mr. Dũng. Vâng, chúng ta đã vừa có vài những cái nhìn rõ nét về tầm nhìn của nền du lịch Đà Nẵng trong tương lai, đó chính là tập trung vào yếu tố sức khỏe và cũng như là thị trường nội địa. We have just had a few clear opinions of the vision for Da Nang tourism in the future, which is to focus on health factors and the domestic market. Thế còn chị Hiền chị còn có những đề xuất gì cho thành phố của chúng ta phát triển du lịch trong thời kỳ bình thường mới này không ạ? And what about Ms. Hiền? Do you have any suggestion for our city to develop tourism in the new normal period? Tôi nghĩ thì thành phố cần phát triển các gói kích cầu đủ mạnh để thu hút lượng khách quốc tế, lượng khách nội địa. Ví dụ như gói kích cầu hàng không, gói kích cầu khách sạn hay là gói kích cầu vận chuyển ẩm thực và duy trì các gói như là gói tham quan Đà Nẵng, Hội An 3 ngày 2 đêm hay là Bà Nà Hills vẫn giữ miễn phí vé buffet cho du khách, hoặc là mở lại các triển lãm festival để thu hút lượng du khách nội địa.
the city needs to support the implementation of stimulus package strong enough to attract tourists, such as aviation stimulus package, hotel stimulus package for transportation, food, and programs such as the 3-day 2-night tour Đà Nẵng Hội An, Đà Nẵng keeps tickets for free buffet, and etc. At the same time, reopening tourism activity, event, exhibition to attract domestic tourists. Dạ vâng, có thể thấy là chị Hiền cũng đã có cùng quan điểm với anh Dũng, đó là tập trung vào thị trường nội địa bằng cách là đẩy mạnh truyền thông trực tuyến cũng như là triển khai những chương trình xúc tiến quảng bá cầu du lịch, đúng không ạ? We can see that Ms. Hiền also have the same idea with Mr. Dũng, which is focusing on the domestic market by promoting online communication and implementing tourism promotion programs. Kính thưa các anh chị, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đã và đang dần được kiểm soát, du lịch cũng đang được phục hồi, nhưng nhân lực du lịch đứng trước nguy cơ thiếu hụt trầm trọng, nhất là đào tạo nguồn nhân lực du lịch chất lượng cao. Vậy thì theo anh chị thì cơ hội việc làm diễn ra như thế nào cho sinh viên ngành du lịch ạ? In the circumstance of COVID-19 that being gradually controlled, tourism is recovering. Human resources in the tourism industry are facing the risk of serious shortages, especially high quality human resources in tourism. So, what are the job opportunities for students in the tourism industry? Theo mọi người đã thấy thì đại dịch Covid đã gây ra những ảnh hưởng rất lớn cho ngành du lịch. Nhiều tổ chức quốc tế và các chuyên gia trong lĩnh vực đã cảnh báo rằng rất dễ xảy ra khủng hoảng nguồn nhân lực khi mà du lịch đại dịch đi qua. The COVID-19 pandemic had a severe impact on the global tourism industry. Many international organizations and experts in the field have said that it's very easy to have a tourism human resources crisis when the pandemic passes. Khi bắt đầu phục hồi du lịch, khó khăn lớn nhất là tập hợp được du lịch nguồn nhân lực du lịch quay trở lại và phải thay đổi để phù hợp với điều kiện bình thường mới. Bởi thực tế dù lượng khách du lịch tăng nhưng nguồn nhân lực đang bị giảm chất lượng vì các nhà tuyển dụng đang tuyển dụng gấp và họ đã tuyển dụng những người dân địa phương chưa qua đào tạo, vì thế chưa đáp ứng được nhu cầu của du khách. When starting to revive tourism, the biggest difficulty is gathering tourism human resources back and having to adapt to the new normal conditions. In fact, despite the rising of travelers, the quality of human resources in the tourism industry is still severely lacking. The quality of service had not really met the needs of tourists due to the urgent recruitment by employer and partly from unfair locals. Vâng, theo như tôi thấy thì trước cơn khát về nguồn nhân lực du lịch chất lượng cao thì một số cơ sở đào tạo chính quy trình độ đại học cũng đã kịp thời mở các khoa các ngành để mà đào tạo lĩnh vực du lịch để cung cấp ngay cho nhân sự chất lượng cao cho ngành du lịch này để đón thời điểm phục hồi du lịch hoàn toàn. Thì 50% thời gian học tập thì sinh viên được đi thực tế thực hành tại các đơn vị ứng tuyển và có mối liên hệ chặt chẽ giữa các đơn vị ứng tuyển, đơn vị tuyển dụng và nhà trường để mà khảo sát đánh giá cái năng lực đầu ra của sinh viên, do đó là chất lượng đào tạo thì ngày một được nâng cao hơn. Facing the first tourism high quality in human resources, a number of formal and university level training institutions have also promptly opened and tourism training department and ready to immediately provide high quality human resources for the tourism industry, welcoming the time when tourism fully recovering. And 50% of the study time, students have a chance to practice at recruitment. And there is close coordination with the recruitment unit with the school in assessing the output capacity of students, so the quality of training is improved day by day. Dựa trên thống kê của Tổng cục Du lịch thì mỗi năm ngành du lịch chúng ta cần khoảng 40.000 người, 40.000
lao động, và tuy nhiên thì cái số lượng mà học sinh sinh viên của cái ngành này ra trường trong mỗi năm thì chỉ có 15.000 người trên một năm thôi. Thì chính cái sự thiếu hụt về nhân lực này đã khiến cho ngành du lịch có một cái dấu hiệu tốt, và cái cơ hội việc làm cho người học thì ngày càng được nâng cao hơn. Vậy nên là cái việc mà bắt đầu với một cái lương khởi điểm hấp dẫn và một cái chế độ đãi ngộ tốt là một cái ý tưởng rất là hay. According to statistics of Vietnam National Administration of Tourism, each year the whole tourism industry needs nearly 14,000 more workers. However, the number of students and graduates of this measure is about 15,000 people per year. The shortage of human resources in the tourism industry is a good sign for job opportunity for learner and worker with attractive starting salary and good incentive. Dạ vâng, sau khi lắng nghe anh chị chia sẻ thì chúng ta có thể thấy rằng là cho dù đại dịch Covid-19 đã đi qua, nền công nghiệp du lịch cũng đã được phục hồi, nhưng mà những vấn đề mà nó để lại thì cũng rất là không nhỏ, trong đó có cả vấn đề của sinh viên về việc làm trong ngành du lịch, đúng không ạ? After listening to our guests' opinions, we can see that even though the COVID-19 pandemic has passed and the tourism industry has recovered, the problems it has left are not small, in which there is also the problem of students about job in tourism. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua 30 phút trò chuyện cùng với các vị khách mời và đã có những cái nhìn tổng quan về tình hình ngành du lịch toàn cầu cũng như là tầm nhìn về ngành du lịch tại thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ bình thường mới. Một lần nữa xin cảm ơn chị Hiền, anh Dũng và chị An đã nhận lời tham gia chương trình và cùng chúng tôi đem đến cho quý vị khán giả những chia sẻ chân thật về du lịch. Ladies and gentlemen, we have just spent 30 minutes taking our guests and have heard an overview of situation of global tourism industry as well as a vision of Da Nang city tourism in the new normal era. Once again, thank you to Ms. Hiền, Ms. Dũng and Ms. An for joining in the program and with us to bring to the audience honest sharing about tourism. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Đây là talk show du lịch không biên giới. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Thank you for your attention. This is Tourism Without Border Talk Show. Hope to see you next week.